Quý vị đang theo dõi chương trình Hòa Bình Gọi được phát sóng định kỳ vào lúc 16 giờ 20 phút Chủ nhật cách tuần trên kênh HTV7. Thưa quý khán giả, tại khu chứng tích Sơn Mỹ, mỗi ngày vang lên một thanh âm quen thuộc với người dân sống xung quanh. Đó là tiếng chuông của hòa bình, tiếng chuông cầu nguyện cho linh hồn được siêu thoát của những người đã mất trong vụ thảm sát Sơn Mỹ cách đây 50 năm. Tiếng chuông ấy vang lên đều đặn mỗi buổi sớm mai đã trở thành âm thanh không thể thiếu của người dân Sơn Mỹ nhiều năm qua. Thưa quý vị và các bạn, hiện nay thì chúng tôi đang có mặt tại khu chứng tích Sơn Mỹ của tỉnh Quảng Ngãi. Nơi đây thì trưng bày rất là nhiều những di tích hiện vật để nói lên nỗi hy sinh, mất mát và đớn đau của người dân Sơn Mỹ, Mỹ Lai. Và bây giờ thì tôi sẽ giới thiệu đến cho quý vị các bạn chuông hòa bình. Cứ mỗi ngày thì tiếng chuông cất lên đã lay động lòng du khách, cũng như là ước nguyện cho sự hòa bình và khát khao được chung tay gìn giữ hòa bình. Và bây giờ chúng ta sẽ cùng trò chuyện với chị Cao Thị Hồng Hạnh, là Phó Giám đốc phụ trách Ban Quản lý khu chứng tích Sơn Mỹ. Thưa chị, chuông được đặt từ bao lâu ạ? Chuông này là được đặt vào ngày 16 tháng 3 năm 2018 để nhân cái lễ tưởng niệm 50 năm vụ thảm sát Sơn Mỹ. Dạ vâng ạ. Trước đây thì chúng ta có một cái chiếc chuông khác nhỏ hơn phải không ạ? Trước đây thì Ban Quản lý khu chứng tích Sơn Mỹ cũng có làm một cái chuông, nhưng mà cái chuông đấy nó rất nhỏ, cho nên là nhân cái dịp tưởng niệm 50 năm vụ thảm sát Sơn Mỹ thì Ủy ban Nhân dân tỉnh mới cho đúc một cái chuông như các bạn đã thấy ở đây. Ở đây thì em thấy rằng là có rất là nhiều những hình ảnh, và chị có thể chia sẻ nhiều hơn về ý nghĩa của những hình ảnh này được không ạ? Ở trên mặt chuông này là được đúc rất là nhiều các cái hoa văn, đó là những cái biểu tượng là về di tích lịch sử của tỉnh Quảng Ngãi, cũng như là danh lam thắng cảnh của tỉnh Quảng Ngãi, cũng như là một số các cái di tích của xã Tịnh Khê. Bây giờ thì mỗi ngày tiếng chuông được vang lên thể hiện điều gì thưa chị? Mỗi ngày thì tại khu chứng tích Sơn Mỹ thì tiếng chuông được vang lên, nó mang một cái ý nghĩa là biểu tượng cho hòa bình, nó cũng như là để cầu nguyện cho linh hồn 504 người dân Sơn Mỹ được yên nghỉ tại mảnh đất quê hương của mình. Và nó còn mang một cái ý nghĩa là mang một cái thông điệp là ở nơi này người dân Sơn Mỹ sẵn sàng tha thứ cho những cái gì mà những kẻ đã gây ra cho người dân Sơn Mỹ ở đây, và cũng mong muốn rằng ở trên thế giới này không còn một cái nơi nào, một cái thảm cảnh nào diễn ra như ở Mỹ Lai ngày ấy. Cứ mỗi ngày thì tiếng chuông này được vang lên trong khoảng thời gian nào? Cứ vào buổi sáng sớm là 6 giờ là cái một hồi 9 tiếng chuông được vang lên tại đây. Ai sẽ là người gióng lên hồi chuông mỗi ngày? Thường ở đây là có anh Trần Nam. Anh cũng là một trong những cái nạn nhân trong vụ thảm sát Sơn Mỹ, anh làm việc tại đây, và cứ vào buổi sáng sớm thì anh gióng lên một hồi 9 tiếng chuông để cho cũng như là đánh thức vào một cái buổi sáng ban mai tại Sơn Mỹ, cũng như là gióng lên một cái hồi chuông về hòa bình luôn luôn ngự trị ở tại Sơn Mỹ. Thưa anh, như vậy là mười mấy năm nay cứ đều đặn mỗi ngày 6 giờ sáng anh lại đến đây và gióng lên tiếng chuông hòa bình. Em rất là muốn biết là cảm xúc của anh khi mà anh gióng lên những hồi chuông như vậy là như thế nào ạ? Riêng cái công việc này là anh là người làm ở trong khu chứng tích Sơn Mỹ này, thì công việc này anh là người tình nguyện, thì cứ đều là mỗi sáng vào lúc 6 giờ thì hồi chuông lại gióng lên. Khi mà tiếng chuông vang lên thì tâm trạng mình nó rất là bồi hồi, không những là tâm trạng của mình, là mình nghĩ rằng linh hồn của những người đã vô phước trong cái vụ thảm sát này cũng sẽ nhanh được siêu thoát. Và tiếp nối câu chuyện thì mời quý vị các bạn sẽ cùng lắng nghe những chia sẻ, những tâm tình của một nhà báo nước ngoài nói về Mỹ Lai, Sơn Mỹ. Và trước khi chúng ta đến với câu chuyện này thì mời quý vị các bạn hãy cùng theo dõi những hình ảnh sau đây. Chính ước vọng hòa bình của người dân Sơn Mỹ đã kết nối yêu thương đến với mọi người, và lòng vị tha là sự tiếp nối truyền thống nhân ái bao đời nay của dân tộc Việt Nam. Điều ấy đã từng bước hóa giải hận thù với những người từng gây tang tóc,
đau thương cho Sơn Mỹ. Để rồi họ đã trở lại nơi đây với biết bao ân hận và mong muốn cùng người dân góp phần xây dựng quê hương Sơn Mỹ và vun đắp cho hòa bình. Bây giờ thì cái hận thù cũng có làm gì nữa đâu, nó đã quá khứ rồi. Nó đã quá khứ rồi, nó đã năm nay đã 50 năm rồi. Cũng như là cái chuyện cũng nên là bỏ qua đi. Nhưng mà mang là cứ hàng năm là phải nhớ lại những cái kỷ niệm của những người đã khuất và những người mà còn sống sót đau thương như bây giờ, chẳng hạn như tôi rồi đấy. Một cảm giác vui buồn lẫn lộn đối với tôi. Thực sự tôi rất là buồn. Nhưng mà xen vào đó là niềm vui không tả khi tôi thấy được sự thay đổi mới, sự phục hồi sau chiến tranh ở mảnh đất này. Tôi cũng rất là vui khi công cuộc hàn gắn giữa đất nước Việt Nam và Mỹ đã có những bước tiến triển quan trọng. Buổi lễ kỷ niệm 50 năm vụ thảm sát Sơn Mỹ tổ chức vào tháng 3 vừa qua đã thu hút đông đảo người dân, các cựu quân nhân Mỹ, những người yêu chuộng hòa bình trên thế giới, và đặc biệt, buổi lễ được sự quan tâm rất lớn của giới truyền thông, các nhà báo đến từ các hãng thông tấn trong và ngoài nước. Kính thưa quý vị, lễ tưởng niệm các nạn nhân ở sự kiện thảm sát Sơn Mỹ hàng năm như lời kêu gọi nhắc nhở về một khát vọng hòa bình, thanh bình sau bao nhiêu đau thương mất mát. Và ở sự kiện này đã có sự tham gia ủng hộ và đồng tình của rất nhiều những bạn bè quốc tế. Và trong đó có nhà báo Akiko Suzuki là trưởng đại diện thông tấn Asahi đến từ Nhật Bản. Thưa bà Suzuki, cho đến thời điểm này, bà đã đến Việt Nam bao nhiêu lần và tham dự lễ tưởng niệm Sơn Mỹ lần thứ mấy? Đây là lần đầu tiên tôi đến với Mỹ Lai. Thực ra tại Nhật Bản, từ thời học sinh, chúng tôi biết nhiều hơn với tên gọi Sơn Mỹ. Ngôi làng xảy ra sự kiện thảm sát trong chiến tranh. Tôi đã có những ký ức như vậy khi đọc qua một số đầu sách báo nổi tiếng và mong muốn một ngày nào đó mình sẽ được tới đây. Nên khi biết tới lễ kỷ niệm 50 năm, tôi đã quyết định phải đi đến vùng đất này. Suốt những năm tháng qua, trong tâm trí tôi luôn lưu giữ nhiều hình ảnh của vụ thảm sát. Trong đó tôi xúc động nhất với bức ảnh miêu tả một thiếu niên dường như là một người anh đang cố bảo vệ đứa em bé bỏng của mình đang ngã ra trên bờ ruộng. Nhưng khi tới tham dự sự kiện vừa qua, ngay lập tức tôi nhận ra rằng đây chính là bức ảnh thực địa chụp tại chiến trường Mỹ Lai trong những năm bom đạn chiến tranh. Và hóa ra, hai anh em mà tôi từng nghĩ rằng đã thiệt mạng trong vụ thảm sát ấy lại vẫn còn đang sống đến ngày nay. Ở Nhật có nhiều người mất vì chiến tranh và ở Việt Nam cũng có những trường hợp tương tự. Theo bà, đâu là điểm giống nhau về những sự mất mát này? Ở Nhật không có những sự kiện được gọi bằng cái tên thảm sát, nhưng trong thời kỳ chiến tranh, Nhật Bản cũng chịu nhiều mất mát, hy sinh. Với tư cách là một bên tham chiến, Nhật cũng từng là thủ phạm gây ra thương đau cho nhiều nước. Chiến tranh thế giới lần thứ hai đã kết thúc vào năm 1945, tức là đến nay đã trôi qua 73 năm. Nhưng dường như nước Nhật vẫn chưa thoát hẳn ra khỏi chiến tranh. Tôi 44 tuổi, tức là tôi được sinh ra sau khi chiến tranh đã kết thúc. Nhưng có lẽ những vết thương, những ám ảnh về chiến tranh vẫn còn trong tâm khảm người Nhật. Những hoạt động đòi người Nhật phải chịu trách nhiệm vì những gì đã gây ra, nhưng rồi người Nhật cũng gánh chịu những mất mát bởi hai quả bom nguyên tử ném xuống Hiroshima và Nagasaki. Tôi nghĩ rằng khi chiến tranh đã nổ ra thì những đau thương mất mát mà nó gây ra vĩnh viễn không gì bù đắp được. Ở Việt Nam cũng vậy, vụ thảm sát Sơn Mỹ cũng đã đi được 50 năm, chiến tranh cũng đã lùi xa hơn 40 năm. Nhưng đến nay, khi nói đến Việt Nam, người ta vẫn nhớ đến những năm tháng đất nước Việt Nam vẫn chìm trong khói lửa chiến tranh. Đến nay, vẫn còn nhiều người Nhật có những ký ức sâu đậm về chiến tranh tại Việt Nam. Đó là những tầng lớp độc giả rất lớn của báo chúng tôi, nay đã ở tuổi ngoài 60.
Trước đây, họ cũng từng nhiệt tình tham gia các phong trào phản đối chiến tranh ở Việt Nam của học sinh, sinh viên tại Nhật Bản. Nhiều người trong số họ cho đến nay vẫn lưu giữ những tình cảm, những nhiệt huyết, nguyện cầu cho đất nước Việt Nam hòa bình và thịnh vượng. Cũng nhiều người vẫn đang muốn được biết đất nước Việt Nam của chiến tranh ấy bây giờ như thế nào. Những con người, nhiều đau thương mất mát ấy giờ ra sao? Có lẽ đó cũng là một phần lý do dẫn đến sự xuất hiện của khá nhiều ký giả người Nhật trong lễ kỷ niệm 50 năm vừa qua, trong đó có cả tôi. Không chỉ ở Việt Nam, Nhật Bản và nhiều nước trên thế giới cũng có những nỗi đau giống như vậy. Theo bà, để hàn gắn vết thương chiến tranh, cần có những yếu tố như thế nào? Khi đến với lễ kỷ niệm vừa rồi tại Mỹ Lai, tôi đã có một cơ duyên là khi tôi nhìn thấy một người đàn ông đang bước đi với tâm trạng có vẻ không được vui. Và khi nghe tôi hỏi, ông sao thế, ông tới từ đâu, thì người đó trả lời, tôi là người Mỹ. Tôi hỏi thêm, ông là người đã từng đến Việt Nam tham chiến phải không? Phải. Câu trả lời ấy làm tôi hiểu rằng, người đàn ông này trở lại Mỹ Lai để biết thêm về hậu quả của sự kiện thảm sát. Và khi gặp gỡ trực tiếp những con người nơi đây, nhìn thấy những hình ảnh, những ngôi nhà bị cháy, thì ông nhận ra rằng hậu quả của chiến tranh, mà cụ thể là vụ thảm sát, còn tàn bạo và khốc liệt hơn những gì mà ông đã từng biết. Với chương trình kỷ niệm 50 năm vừa rồi tại Mỹ Lai, tôi thấy thật ý nghĩa khi có nhiều người từ nhiều quốc gia đã cùng đến dự, kể cả người Mỹ. Tôi tin trong thời gian sắp tới, vùng đất này sẽ càng phát triển khi nhận thêm nhiều sự chia sẻ, hỗ trợ, chung tay từ người dân địa phương và bạn bè khắp nơi trên thế giới. Với chiến tranh tại Việt Nam, tôi thấy thực dân đế quốc gây ra chiến tranh vẫn chưa lên tiếng, chưa có lời nhận lỗi hay bồi thường chiến tranh. Tôi thiển nghĩ, trong tương lai gần, người Mỹ hãy nói lời xin lỗi vì những gì đã gây ra trong chiến tranh tại Việt Nam, hay với hành động ném bom hủy diệt hai thành phố Hiroshima và Nagasaki của Nhật Bản. Một lần nữa, xin cảm ơn bà đã nhận lời tham gia chương trình của chúng tôi. Đến với Quảng Ngãi hôm nay, du khách chắc hẳn bâng khuâng với tiếng chuông Sơn Mỹ hòa quyện với tiếng chuông của ngôi chùa cổ vang vọng non cao Thiên Ấn như lời kêu gọi con người hãy thứ tha, hãy yêu thương, chung tay gìn giữ hòa bình. Quảng Ngãi, vùng đất địa linh nhân kiệt, với cổ tự, với núi Ấn sông Trà, những sinh hoạt ngành nghề truyền thống đã làm cho du khách cảm giác đây là một vùng đất thanh bình, muôn thuở. Thưa quý khán giả, đến Sơn Mỹ để cảm thông, thấu hiểu rồi chung tay vun đắp và gìn giữ hòa bình. Vì hòa bình đã, đang và sẽ là một phần không thể thiếu trong đời sống của mỗi người chúng ta và của toàn nhân loại. Chương trình Hòa Bình Gọi kỳ tới, chúng ta sẽ cùng gặp gỡ với một người nhạc sĩ có nhiều sáng tác hay, đi vào lòng người về những chủ đề quê hương đất nước. Trong đó có một bài hát lắng động lòng người về Sơn Mỹ, đó là ca khúc Tiếng Gọi Từ Lòng Đất. Trước khi kết thúc chương trình hôm nay, chúng tôi xin gửi đến quý vị một thông tin về giáo dục. Đó là vào ngày 24 tháng 7 năm 2018 vừa qua, Quỹ Hòa bình Mỹ Lai đã phối hợp với Quỹ từ thiện Chen Dung tổ chức hoạt động giao lưu văn hóa giáo dục với 6 trường đại học của Đài Loan về chương trình đào tạo thạc sĩ, gồm Trường Đại học Quốc gia Hải Dương, Đại học Quốc gia Bình Đông, Đại học Khoa học Kỹ thuật Chính Tu, Đại học Mở Cao Hùng, Đại học Khoa học Kỹ thuật ứng dụng Đại Nam, Đại học Quốc gia Liên hợp. Nay Quỹ Hòa bình Mỹ Lai xin thông báo là Quỹ Hòa bình Mỹ Lai sẽ tài trợ cho 30 suất học bổng cho sinh viên đã tốt nghiệp đại học, học tiếp thạc sĩ tại 6 trường nêu trên. Tiêu chuẩn là tuổi từ 22 đến 26 tuổi, sinh viên tốt nghiệp đại học và là ứng viên đã tốt nghiệp và đi làm từ 2 đến 3 năm. Ưu tiên cho các ứng viên 2 tỉnh Long An và Quảng Ngãi. Thời gian du học 2 năm tại Đài Loan. Toàn bộ chi phí học tập, ăn, ở sẽ do Quỹ Hòa bình Mỹ Lai tài trợ, không bao gồm các khoản phí sinh hoạt cá nhân. Thời gian nhận hồ sơ từ ngày 1 tháng 8 năm 2018 đến ngày 31 tháng 10 năm 2018. Năm học bắt đầu từ năm 2019. Thông tin chi tiết về các ngành học xem tại website hoabinhmilai.org hoặc qua email và số điện thoại mà quý vị đang xem trên màn hình. Đến đây thì chương trình Hòa Bình Gọi xin tạm dừng. Hẹn gặp lại quý vị trong những số tiếp theo. Thân ái chào tạm biệt.